Ở cuối tập 7, sau khi Tiêu Viêm cùng Khuân Nhi phối hợp tác chiến, họ đã đánh cho đám người Bạch Sơn một trận tơi bời. Tuy vậy, ngay vào lúc Tiêu Viêm định một đòn đánh bay Bạch Sơn, đột nhiên cơ thể hắn lại có đột phá. Chứng kiến chuyện này, ở phía bên kia, Bạch Sơn cũng cảm nhận được và không để tuột mất cơ hội trong tay. Ngay lập tức, trường thương trong tay Bạch Sơn đã xoay tròn. Ngay sau đó, hắn ta đã lập tức lao tới người Tiêu Viêm mà đánh. Trong khoảnh khắc này đây, ở ngay gần đó, Khuân Nhi cảm giác được Tiêu Viêm sắp gặp phải nguy hiểm. Nàng cũng nhanh chóng dọn dẹp những tên yếu ớt, sau đó trực tiếp đi tới đánh tan đòn công kích tới từ Bạch Sơn. Ở phía sau, Tiêu Viêm như hiểu ý, hắn ta nói với nàng, chỉ cần cho hắn một chút thời gian mà thôi. Ngay sau đó, không chậm trễ, Tiêu Viêm lập tức ngồi xuống sân đấu và bắt đầu quá trình chuyển hóa năng lượng, tiến hành đột phá. Còn Khuân Nhi đứng nhìn chằm chằm vào Bạch Sơn, nàng nói, người nếu thấy thích thì cứ lại đây, bất quá đừng mong ta hạ thủ lưu tình. Lúc này, nghe thấy những lời nói ra từ Khuân Nhi, tên Bạch Sơn kia chỉ biết nói một lời xin lỗi với nàng mà thôi. Sau đó, truyền âm tới Hổ Gia và Ngô Hạo, hắn ta ra sức kêu gọi hai người kia liên thủ phối hợp tác chiến cùng nhau đánh bại Tiêu Viêm. Và hai người kia quả thật là vô cùng thông minh, thấy đối thủ trước mắt đang tiến hành đột phá, cơ hội tốt như vậy, bọn họ nào có thể bỏ qua cơ chứ? Rất nhanh, chỉ trong thoáng chốc, đám người kia đã đi tới và bao vây Tiêu Viêm cùng với Khuân Nhi. Lúc này, bọn họ sau khi võ mồm một hồi, cuối cùng cũng động thủ. Đầu tiên chính là Bạch Sơn, cầm trường thương trong tay, hắn ta như tia chớp rất nhanh đã lao tới bổ thẳng về phía Tiêu Viêm đang ngồi. Và đối diện với một đòn này, Khuân Nhi vô cùng bình tĩnh, một chiêu đánh ra, nàng đã ngay lập tức đẩy lùi được trường thương trong tay kẻ địch. Tuy vậy, ngay khi đánh đuôi Bạch Sơn, ở phía sau nàng, một mùi máu tanh gây người đã ập tới. Từ trên không trung, huyết đao trong tay Ngô Hạo đã bổ thẳng xuống. Lúc này đây, đỡ lại một đòn này, Khuân Nhi lập tức giơ hai cánh tay của mình ra, tạo thành một lá chắn phòng ngự, trực tiếp đỡ lại đòn công kích mạnh mẽ kia. Trong không trung, hai người giằng co một hồi, cuối cùng huyết đao trong tay Ngô Hạo vẫn bị nàng đánh văng. Và ngay khi đánh văng được Ngô Hạo, Khuân Nhi giống như lúc trước, nàng lại tiếp tục dùng tay không đánh bay trường tiên trong tay của Hổ Gia, khiến nàng ta lảo đảo lùi lại mấy bước. Lúc này đây, cảm nhận được thực lực chân chính của đối phương, ba người kia không hẹn mà gặp. Ngay lập tức, từ trên người họ, đấu khí trong cơ thể đồng thời bạo nộ. Ngay sau đó, chỉ trong giây lát, ba người bọn họ đồng thời lao tới, đánh thẳng về phía Tiêu Viêm đang ngồi. Và đối diện với đợt tấn công mạnh mẽ kia, Khuân Nhi liền bay lên không trung, bàn tay liên tục huyễn hóa, từng đạo công kích cũng không ngừng lao tới, cản lại ba người kia đang liên tục lao đến công kích Tiêu Viêm. Tuy vậy, cuối cùng, trong khoảnh khắc nàng đón đỡ đòn đánh của Ngô Hạo, rốt cuộc nàng cũng để lộ ra sơ hở. Nhân cơ hội này, trên tay Bạch Sơn, trường thương trong tay nhanh như điện đã phóng tới đâm thẳng về phía Tiêu Viêm. Lúc này đây, đối diện với khoảnh khắc an nguy của Tiêu Viêm, Khuân Nhi hét lên, một đòn toàn lực lập tức đẩy bay Hổ Gia và Ngô Hạo. Ngay lúc đó, không một chút chậm trễ, nàng đã đi tới và chắn trước người của Tiêu Viêm. Giờ khắc này đây, chỉ trong giây lát, một thương của Bạch Sơn đã đâm trúng người nàng. Ngay lập tức, khí huyết trong người nàng đã phun ra, hiển nhiên nàng bị thương không hề nhẹ. Ở giữa đấu trường, chứng kiến chuyện này, Hổ Gia cùng Ngô Hạo mắt thấy Khuân Nhi bị trọng thương, cũng liên tục chửi Bạch Sơn thậm tệ. Còn Khuân Nhi, nàng đã vô cùng hận Bạch Sơn, nhìn chăm chăm vào hắn, đấu khí trên người nàng đã bắt đầu bạo nộ. Thế nhưng, đúng vào thời khắc ấy, ở phía sau Khuân Nhi, một thanh âm lạnh lùng đã vang lên. Khuân Nhi, muội trước tiên lui lại nghỉ một chút đi, chuyện còn lại cứ để cho ta giải quyết. Sau đó, mang theo ánh mắt lạnh như băng, Tiêu Viêm nhìn ba người Bạch Sơn, sau đó chậm rãi nói. Hôm nay, nếu các ngươi có thể bình yên vô sự rời khỏi đài thi đấu, Tiêu Viêm ta từ nay về sau sẽ không bước vào Già Nam học viện nửa bước. Nói xong câu này, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm cũng bắt đầu bạo nộ. Từ trên tay, hai luồng hỏa diễm nóng cháy trong phút chốc đã đan vào nhau và hòa quyện lại làm một biến đấu trường, giờ đây chỉ còn hai màu xanh tím. Nương theo hỏa diễm dần ngưng tụ lại, ở giữa hai lòng bàn tay của Tiêu Viêm, một đóa xanh trong như ngọc đã dần xuất hiện. Lúc này đây, ở phía đối diện, cảm nhận sức mạnh của Tiêu Viêm thay đổi nhanh chóng. Ngay lập tức, ba người Bạch Sơn đã liền kết ấn, sau đó dùng ra toàn lực đánh ra một cách mạnh nhất về phía Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm, trong khoảnh khắc này đây, hắn ta không một chút chần chừ, cầm đóa Phật nộ hỏa liên trên tay, lập tức đánh thẳng về phía công kích của đám người Bạch Sơn đang lao đến. Trong khoảnh khắc va chạm, trong nháy mắt, bốn cỗ năng lượng chợt biến mất. Sau đó, một tiếng nổ kinh thiên động địa ầm ầm vang lên. Khi khói bụi qua đi, người ta chỉ thấy ba người Bạch Sơn toàn thân thương nặng đang lùm cô bò dậy. Còn Tiêu Viêm, hắn ta vô cùng lạnh lùng, khi lớp khói bụi qua đi, chỉ trong tích tắc, hắn đã nhanh như chớp lao tới đá bay ba người kia ra khỏi đấu trường. Trận chiến kết thúc, Tiêu Viêm cùng Khuân Nhi và ba người kia cuối cùng đã lọt vào top 5 người mạnh nhất. Siêu Khuân Nhi trở về, Tiêu Viêm cùng nàng nghỉ ngơi vài ngày, sau đó đi tới Tàng Thư Các. Đến đây thì hết tập 8/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.